Đâu đấy? Tăng quá. Em đừng đi qua đấy nó tối. Cái này nó quay không bị nhiều đâu, nếu mà quay muốn di chuyển nhiều thì di chuyển xuống dưới. Máy của cái ghế của em ấy, đấy là nó quay nhanh lắm. Và Cái cái để này zip thế. nó chỉ quay được ít thôi. Để quay mở tay em về. Nhưng cái bảng thông số của máy của cái của em nó khác cái này. Khi bọn em so cái điểm ấy nó ra nó ví dụ như cái điểm là số 0 nhá. Cái bên này cái 300 mà nó là ở bên này. Cái này là làm cái gì? Cái này mình đo cái để mình lấy cái điểm của dao này, anh nhìn cái mép này chưa? Lấy cái điểm của dao để mình mài ấy. Nghĩa là đặt cái này so với cái này là không đúng không? Vâng, đấy thì mình mới tạo được cái điểm cái độ cân ra để mình làm ấy. Đấy, chỉ cho người ta cái đấy, người ta làm cái đấy. Đây như là cái dao đấy bây giờ chỉnh đến lớp 10 là 20 độ. 20 độ. Rồi. Ừ. Hạ xuống không lên được. Chụp. Xoay cái tiến dịch cái bên đây rồi. Áo là nào anh nhỉ? Đó rồi. Tiến rồi thì sao một tí. Đấy. Rồi, vừa rồi. Đấy, nó sẽ đấy, giờ đấy, giờ thì Rung ấy. rồi, giữ cho. Khi mài cái này mình phải quay đều và khít để cho các cái đường ra nó nhẫn, không được để mà tạo một cái vết gân nào cả. Nó nhẫn thí luôn. Quay cái này đúng không? Vâng, quay cái này. Quay thật đều. Quay đều, không được quy Như là không, vừa đang quay này ra không được quay như này mà quay phải quay đều mà cũng đang phải đều đường nhãn mịn của dao này. Nó ở đây này. Còn đường nữa các bạn phải có. Hôi lách ngửi chưa vào biết hôi lách. Thì trước vậy tao tập có đá bóng không có hả? Để con tuần thì không có hả? Đẹp.
Tuấn được quay cả cái bên này này. Đây là sao không lên ba. Anh Nguyễn có đăng một cái cũng hướng dẫn máy mài đấy các bạn, nhưng mà em nhìn chả ra đồ đâu. Ở dưới này thấp với của bên là cao không anh? Thì anh kéo kéo nó xuống. Kéo lên được. Không cái lên nữa cái kiểu. Cái ngồi thấp hơn cái máy mài cảm sướng quay khó ấy. Có nghĩa là cái máy mài này nó phải thấp xuống. Vâng, cái bàn em nó Cho chỉ gắn đến cái đây bàn mà. khác. Thôi nữa. Cắt cái chân này đi. Cắt chân đi. Tao hết người dùng màu, mình còn nên ăn tốt giờ thì còn ăn Toàn học anh đấy em ạ. vô cùng nguy hiểm. Là 0.1 này. 20 độ 0.1. 20 độ cho Không, cái này bây giờ mình chưa có thể vườn nó gãy ra, mình chưa có tạo lưỡi luôn đấy, bây giờ mình phải mài lưỡi. Đây là 0.2. Nếu mà cái máy này chỉ mài được dao pháp 3D thôi, không mài được dao cắt sóng nhảy đâu. Giờ mài thành một cái lưỡi cắt alu. Mài ngầu vậy được không? Cắt alu như nào nhỉ? Lưỡi một lưỡi thôi. Nó một lưỡi, nghĩa là nó chỉ có một lưỡi này này. Một lưỡi này thôi. Một mẹ thôi, nó không nhọn này. Nó lưỡi đầu Cái này em chưa làm kiểu như bao giờ. rồi. À, cái cắt alu kiểu như là một nữa thì mình bây giờ mình lại lấy ra. Ban đầu thì đúng không? Ban đầu nghĩa là vậy mình phải chia cái này nó đúng tâm vào cái này.